Happy. Come inside, come inside. Thầy gửi lời chào đến tất cả quý vị. Thì như vậy thầy trên màn hình không thể nhìn thấy tên hay là thấy ảnh của toàn bộ tất cả, nhưng mà thầy biết hôm nay rất là nhiều các đệ tử cùng tham gia vào trong Zoom này. Đồng thời thầy cũng gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể quý vị và mong rằng là chúng ta sẽ không phải nhiễm cái căn bệnh quái ác của cái virus corona lần này. So why we set up this Zoom teaching group? Because now, as we know, all of us, and this coronavirus spread all over the world, and sometimes then so many students cannot able to go to work, and then little bit have especially space time and home. So then we arrange this teaching, which is 37 practice of Bodhisattva's ways. So, and also myself, I was going to do, taking this opportunity to do retreat a little bit longer, but also I can't just leave students and they're having nothing. So that reason, then every week, every Sunday I'm coming out, and my knowledge is a limitation, but whatever I understanding and essentially sharing all of you, and I hope, I wish that you can something really can get beneficial all of you. Và như vậy mọi người cũng hiểu rằng là tại sao mà chúng ta lại tổ chức cái việc học trực tuyến ở trên Zoom này. Tại vì ở ngay cái thời điểm hiện nay, coronavirus đã tạo ra cái sự lây nhiễm trên toàn cầu rất là nghiêm trọng. Và như vậy thì chúng ta ở nhà cách ly, thì nhiều anh chị và đệ tử không có đi làm, do vậy chúng ta có được cái thời gian, thì tranh thủ cái thời gian này thầy muốn giảng dạy cái phần gọi là 37 Pháp Hành Bồ Tát đến tất cả quý vị. Thì ở cái đợt lần này thầy cũng muốn rằng là có cái sự nhập thất dài hạn hơn cho bản thân mình, nhưng mà thầy không thể bỏ các đệ tử ở một cái thời gian lâu như vậy, cho nên thầy sẽ ra thất vào mỗi chủ nhật để mà giảng dạy và chia sẻ kiến thức đến cho tất cả mọi người. Thì thầy hy vọng với cách làm như vậy chúng ta sẽ có được cái lợi lạc. So one way is extremely difficult situation to
all the living beings. But one way is whoever not catch up that kind of situation, still living really healthily and happily. So when we thinking these positive parts and the positive ways, so we can live, and the same time as we are Dharma practitioner, so we can taking this opportunity to do practice very seriously, something we can make meaningful. Without understanding, so very really difficult situation. So especially we don't understand the Dharma, so very difficult to we can accept this situation and very difficult to handle. So when we understand the Dharma, when we have Dharma, so we can combine together, which is we can practice Dharma ways, and then much easier, and also we can take opportunity to practice more. Without that, we can see very hard. So our life, Buddha always taught us, Buddha teach us how much impermanent, really everything is uncertain. We can really see, especially this time, very clearly, everything is uncertain, you know. So therefore, we can think this uncertain impermanent, and the reality we can see very clear picture. So we can taking this picture, and then we can use this object, and then we can more practice, which is we can make more meaning for our life. Như vậy thì một mặt thì mọi người cũng hiểu rằng là cái tình cảnh hiện nay rất là khó khăn khi mà cái dịch bệnh nó lan nhanh chóng như vậy, nó gây tổn hại rất là nhiều cho chúng sanh. Tuy nhiên là ở một cái mặt khác thì đến hiện nay chúng ta vẫn không có bị nhiễm bệnh, và đồng thời rằng là chúng ta cũng có được cái khoảng thời gian để mà mình có thể tranh thủ thực hành nhiều hơn, thực hành tinh tấn hơn. Thì nếu mà chúng ta dành cái thời gian bị cách ly này vào cái việc thực hành thì chúng ta sẽ cảm thấy được rất là nhiều cái ý nghĩa, đặc biệt là chúng ta sẽ hiểu hơn được về cái sự vô thường mà Đức Phật đã giảng dạy một cách rõ ràng hơn. Còn nếu mà mình để cái thời gian trôi qua, chúng ta không có dành cho cái việc thực hành, mình không có hiểu sâu hơn về Phật Pháp, về cái sự vô thường, thì cái hoàn cảnh hiện tại nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy rất là khó khăn để chấp nhận và vượt qua nó. Do vậy chúng ta cần kết hợp cái sự khó khăn này, đưa nó vào trong cái con đường thực hành của mình. Thì khi mà Đức Phật dạy về sự vô thường của vạn pháp, chúng ta đã nghe nhiều, nhưng mà qua một cái khoảng thời gian khó khăn này, mình lại thấy rõ hơn, hiểu sâu hơn thế nào là cái sự vô thường. Và khi mà chúng ta có được cái bức tranh rõ ràng hơn về những cái lời Đức Phật đã giảng dạy, thì chúng ta lại càng có được cái động cơ để mà chúng ta dấn thân vào cái việc thực hành. Và càng thực hành thì chúng ta sẽ càng thấy được cái ý nghĩa và càng hiểu sâu hơn về những cái điều mà Đức Phật đã giảng dạy này. So now this situation in Vietnam looks like much better. In Australia also slowly better. But in US, I can see every day as so many people died, and the situation is really worse. But even Vietnam and Australia a little bit better, but we cannot really ignore. So until complete this clear and all this virus, so we all extremely need careful, and much as you can, better whoever have a condition, you can stay home and you can practice very diligently, better not too much like all the social many people gathering place. Otherwise, this one stem when get, then very difficult, then pass to all the families and the relatives and everywhere. So therefore, we need to until complete this clear. Please, everybody careful and concerned, and the lamas and myself here we pray very hard every day, all of you. And the same time, as you know, we requesting all our lineage students and all the sentient beings, Rafung Guru Rinpoche pray,
and also long Tara prayer in Tibet. So last week I mentioned already, but maybe some student maybe didn't hear that term. So today I repeat again. Như vậy thì ở Việt Nam và ở Úc thì cái tình hình dịch bệnh có vẻ là nó sẽ đỡ hơn, đang diễn tiến theo chiều hướng tốt hơn. Ở Mỹ thì tình hình có vẻ cũng còn rất là nghiêm trọng. Tuy nhiên là ở Việt Nam hay là Úc thì cũng không thể chủ quan cho đến khi cái dịch bệnh nó được kiểm soát hoàn toàn. Thì mọi người thầy nhắc là chúng ta hãy luôn chánh niệm, hãy cố gắng ở nhà càng nhiều càng tốt để không có đi ra đường, và dành cái thời gian ở nhà để mà chúng ta thực hành, tránh tất cả những cái sự tụ tập không cần thiết. Tại vì nếu mà chẳng may mình lây nhiễm từ cái việc mà tụ tập ở ngoài xã hội thì có thể gây cái sự lây nhiễm đến vào trong gia đình của mình, cho những người thân yêu của mình. Thầy và Lama sẽ cầu nguyện cho tất cả chúng ta, và đồng thời thì tất cả đệ tử của dòng Barom mình, như tuần trước thầy cũng đã đề cập, nhưng mà có một số vị không có đến để mà tham dự, để nghe qua cái Zoom. Thì hôm nay thầy cũng muốn nhắc thêm, đó là chúng ta sẽ hành trì Tara. Thầy cũng thỉnh cầu các vị ở Tây Tạng để mà cùng hành trì Tara hồi hướng cho tất cả chúng ta, và đồng thời mình cũng hành trì thêm cái phần minh chú của Đức Guru Rinpoche phẫn nộ. Okay, so now start, which is actual teaching. So before start teaching, so individually all of you have this short-term Guru Yoga. We can pray short-term Guru Yoga. So why we need, in order to pray Guru Yoga, requesting, giving blessings coming from lineage and also all the masters, because without blessings, so which is then turning to everything very much ordinary. So when we receiving, everything is turning to extraordinary ways. So much easy to, we can realization, analyze everything. So therefore, firstly, we need every time when we practice or pray or receiving teaching. So when we practice short Guru Yoga, we receiving blessing. Then that is much profound and much blessings. So that is the reason we doing short Guru Yoga. Okay. Và bây giờ sẽ vào cái phần giảng dạy chính ngày hôm nay. Tuy nhiên trước khi thầy bước vào cái phần giảng dạy thì chúng ta cùng với thầy để mà thực hành đạo sư Du Gia, để thỉnh cầu nguồn lực gia trì từ chư tổ truyền thừa. Tại vì thầy luôn nhắc như vậy, tại vì chúng ta biết rằng là không có cái lực gia trì thì tất cả mọi điều làm sẽ trở thành cái pháp thế gian. Do vậy mình hãy thành tâm hướng về chư tổ đạo sư để thỉnh lực gia trì. Vì với cái nguồn lực gia trì, chúng ta sẽ thành tựu được tất cả những cái mong ước pháp hành của mình. Và luôn nhớ để mà thực hành phần đạo sư Du Già ở trước tất cả những cái pháp hành chính. Có như vậy thì chúng ta sẽ sớm được thành tựu, chúng ta có được nhiều lợi ích. So why we need practicing Guru Yoga? I'll like to little bit explain, you know. So if our body, our spirit, our mind, and without receiving blessings, sometimes we can say in ordinary ways, even you work very, very, very hard, but very, very difficult to get good result. So when you receiving already these extraordinary blessings coming from particularly unbroken lineage from Lama, so then whatever you put in effort, so much easy to, you can get good result. So that reason very important to practice Guru Yoga. So which is saying Lama mepe corona sanje is the main karpa zambu sanje Lama ta sanje ta karpa zambu. Now I mix a little bit, but anyway, that's a meaning, you know. So when we saying, so all the past and present and the future, all the Buddhas, which is coming from on Lama. When we pray for Lama, when realization, this
source of the siddhi or blessing coming from Guru, Lama to then student. So Buddha also have a Buddha own teacher. Buddha have own Buddha's Lama. Then Buddha receiving teaching and also blessing source of the from Lama coming from Guru that ways and then realization. Và như vậy thì thầy nhắc lại cái lợi ích tại sao mà chúng ta cần phải thực hành để mà thỉnh cái lực gia trì qua cái pháp đạo sư du già. Tại vì với cái thân khẩu ý thông thường của mình thì bất kể mình làm cái việc gì, thật sự là nó cũng sẽ rất khó thành tựu nếu mà không có cái lực gia trì rót xuống dòng tâm thức của chúng ta. Do vậy là khi mà mình toàn bộ thân khẩu ý thành tâm hướng về đạo sư để mà thỉnh cái nguồn lực gia trì này, thì coi như là chúng ta sẽ quán tưởng đạo sư bất nhị với chư Phật cả ba thời. Bao nhiêu cái lực truyền thừa từ chư Phật thời rót xuống đạo sư, để từ đó sẽ rót xuống dòng tâm thức của tất cả các đệ tử. Và có cái nguồn lực gia trì rót xuống này thì trong cái việc thế gian cũng như xuất thế gian chúng ta đều dễ dàng thành tựu. Okay, so now we pray together. Cùng thực hành với thầy. Om BODHISATTVA Lama RINPOCHE-Sydney at that time, immediately our crown over the head, visualization causing petals, lotus, and the flood, and the moon disk. So requesting all the lineage masters, unbroken particularly, and the golden rosary, all the lineage masters, and the inseparable with Buddha Vajradhara, requesting seat crown over the head, and giving extraordinary blessings. And particularly now I'm learning, so which is this 37 practice of Bodhisattva's ways are wishing to develop my related Bodhisattva and automate Bodhisattva. So that reason, please, can you give me grant blessings requesting. Khi đọc những cái lời thỉnh cầu như vậy, chúng ta sẽ quán tưởng nơi trên đỉnh đầu của mình, ở trên đài sen và đài trăng, đó là Đức Phật Kim Cang Trì bất nhị với tất cả chư thọ truyền thừa, cũng là bất nhị với đạo sư. Hãy ban cái nguồn lực gia trì cho con. Đặc biệt là hôm nay con sẽ thọ nhận cái lời giảng dạy về cái thực hành của con đường Bồ Tát Đạo 37 thực hành, và nguyện rằng là với cái sự thực hành này con sẽ phát triển được tâm Bồ Đề tương đối và chứng ngộ được tâm Bồ Đề tuyệt đối. So after that, now we pray this calling Guru or short prayer. So that the time not just like singing only from our mouth, deeply our bottom of the heart, we can requesting, giving blessing, calling from Lama. Khi mà chúng ta gọi thầy như vậy, thỉnh cầu cái nguồn lực gia trì đến đạo sư chư tổ như vậy, thì không phải là chỉ những âm thanh phát ra từ miệng, mà phải là từ nơi tâm khảm của mình hướng về đạo sư. So when you sincerely pray calling Guru, eventually you can feel this sensation, source of the blessings. When especially Lama dissolve into you can feel, and sometimes this is signs of the not emotionally, and you can feel, and then you tear dropped, body here standing, and the very movement, you know, all those things, which is a source of the blessings. Thì khi mà chúng ta khởi lên cái tâm thành kính với tất cả những cái lòng chân thành hướng về đạo sư để mà mình thỉnh cầu như vậy, thì chúng ta sẽ cảm nhận được, đôi lúc chúng ta cảm nhận được có những cái dấu hiệu, chẳng hạn như là không phải là do những cái xúc tịnh thông thường, mà là những cái dấu hiệu của cái sự gia trì nó rót vào chúng ta, làm cho nước mắt chúng ta tự nhiên tuôn trào, làm cho thân tâm chúng ta rúng động. So okay, now we can
pray several times. So then after that, you can individually thinking, now requesting Lama, which is allowing kind, compassionately dissolve into the light, let dissolve into your central channel, into your heart. So now your body, spirit, and mind, and Lama body, spirit, and mind turn into inseparable. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cầu nguyện vài lần và mình sẽ quán tưởng Lama hết sức là từ bi, tức là đạo sư hết sức là từ bi, tan hòa vào trong luồng ánh sáng, từ đó luồng ánh sáng tan vào nơi đỉnh đầu, vào trong kinh mạch trung ương đến tâm của chúng ta, và tâm của chúng ta bất nhị với tâm của đạo sư. Okay, so today we're going to talk about which is very, very important, and then maybe many students already know, already hear many times when I taught, so which is a very, very important part. So some maybe new students, also some students maybe before didn't hear. So when we are listening Dharma teaching, when you receiving Dharma teaching, which is very, very important, and the right motivation with generating bodhisattva mind, then how to we can cultivating our body, speech, and the mind, and the bodhisattva's ways. Bài giảng ngày hôm nay rất là quan trọng, nhưng mà thầy thật ra cũng đã nhiều lần có nói về những cái đề tài như thế này và nhiều đệ tử cũng đã được nghe giảng. Tuy nhiên thì có những cái đệ tử mới có lẽ cũng chưa được nghe những cái đề tài như ngày hôm nay. Do vậy thầy sẽ dành cái thời gian sáng nay để mà giảng về cái phần gọi là 37 thực hành của Bồ Tát.
khi mà nghe giảng pháp, thầy luôn nhắc chúng ta hãy khởi tâm Bồ đề của mình như là một động cơ chân chính cho việc nghe giảng pháp, và chúng ta nguyện sẽ phát triển tâm Bồ đề, đưa toàn bộ thân khẩu ý của mình vào trong con đường phát triển Bồ Tát đạo. So first part, so when we you receiving teaching, so how to we can consider, how to we can listening, and how to contemplating parts. I like to little bit explain it. Đầu tiên thầy muốn nói rằng là khi mà chúng ta có cơ duyên để mà nghe pháp thì mình phải cần có cái thái độ và cái cách nghe như thế nào. Thầy muốn giải thích một chút. So when you receiving teaching, so if not enough contemplation, not paying attention, so then sometimes we have also three faults when you receiving Dharma teaching, which is Nawamate Kaboptavichun, first fault. So when you stay in the teaching hall, teaching place, when you receiving Dharma teaching, but you're not really as paying attention, so wandering outside too much, and then not like all the five sense, and precisely not paying attention this teaching, so not much paying attention. So then also, which is very much like when container upside down, if we try to putting no matter how much precious liquid into the container, then this juice or precious milk and never going into the container. So when you stay in the teaching place, if we are not paying and fully attention, so receiving teaching, so very much turning to like same situation. Và như vậy thì để mà cái việc lắng nghe pháp của chúng ta có được hiệu quả thì thầy muốn nói về những cái lỗi lầm thường gặp phải khi lắng nghe giáo pháp. Đầu tiên đó là cái việc mà khi có cơ duyên lắng nghe giáo pháp nhưng chúng ta lại không có sự tập trung vào bài giảng, vào lời dạy của đạo sư, thì cũng như là một cái ly úp ngược lại, thì khi mà cái ly đã úp ngược lại rồi, bao nhiêu nước có đổ vào cũng không thể nào đi vào được ở trong cái ly đó. Do vậy là khi lắng nghe giáo pháp, chúng ta cần phải có cái sự tập trung toàn bộ ngũ quan, đưa cả thân khẩu ý vào để mà lắng nghe từng lời chỉ dạy của đạo sư. So that reason sometimes also we can see sometimes students saying, "Oh, I receiving Monroe teaching 2, 3 times or 4 times, and I understand, especially for ordinary siddhis and for extraordinary, for ordinary foundation and for extraordinary foundations." So when we hear just like this word, that's not really is not good enough. How do we can practice? Whatever we receiving teaching, this meaning, so we understanding, and we can use this meaning, this method. Then we need practice. As that means, then we understanding. So without that, and just like coming here from right ear and also left, and going out from left ear, so then doesn't mean anything, you know. So therefore, which is very, very important, whatever you understanding little things or you understanding laws, so this meaning, which understanding means meaning, is very important too. We need using this antidote of the Pháp defilement. Như vậy thì mọi người cũng thấy có những cái trường hợp thầy nói là ví dụ như là giảng dạy Monroe, thì có nhiều đệ tử nói rằng đã nghe cái phần giảng dạy này nhiều lần lắm rồi, 3, 4, 5 lần giảng rồi, nghe về chi tiết của 4 pháp hành thông thường rồi đến 4 pháp hành phi thường vân vân. Nhưng mà thầy nói cái việc nghe đó thật sự là chẳng có ý nghĩa gì nếu chúng ta chỉ nghe mà không có hiểu. Muốn hiểu thì chúng ta phải áp dụng vào trong thực hành, và từ cái thực hành đó mình mới thâm nhập được cái nghĩa lý giáo nghĩa. Còn nếu mà chúng ta chỉ nghe thôi, mà nghe cũng không tập trung nữa, rồi nghe đi vào tai này
đi ra tay kia, thì cái việc nghe đó nó cũng không đem lại cái nhiều lợi ích cho chúng ta. Khi mà mình lắng nghe và những cái điều giảng dạy nó động lại trong tâm mình, chúng ta có thể hiểu, áp dụng vào thực hành để trở thành những cái pháp đối trị lại những cái xúc tình tiêu cực, thì lúc đó cái việc nghe giáo pháp nó mới có ý nghĩa. So if we have that kind of fault, so then very difficult we can build up Dharma knowledge, and also very difficult to purify negative karma. So which is Tibetan saying, which means, so if we build up so much ego and self-grasping, so very difficult to we can build up knowledge, especially like Dharma. So therefore, then we always checking this fault we has or not. If we have, so then we can always try to how to in order to reduce and pacify, and then we listening Dharma teaching. So then this Dharma is a very much turning to beneficial things to individually. Như vậy là nếu mà phạm vào cái lỗi này thì rất là khó để mà chúng ta có thể tích lũy kiến thức và chúng ta có thể tịnh hóa đi ác nghiệp của mình. Vì càng nghe nhiều thì rất là dễ phát triển cái bản ngã và những cái ngã chấp. Và khi bản ngã và ngã chấp đã lẫy lừng rồi thì chúng ta không thể dung nạp thêm những cái kiến thức mới được. Do vậy mình cần kiểm tra lại xem có bị cái lỗi lầm như vậy không, để cố gắng làm sao để mà chúng ta giải trừ đi, làm sao để mà chúng ta có thể tập trung được toàn bộ thân khẩu ý để mà chúng ta lắng nghe giáo pháp. Thì có như vậy chúng ta mới có được những cái lợi ích thiết thực từ cái việc lắng nghe và giảng dạy. So now second fault, elements in Shabdortavicun. So which is again like example, this container not upside down, so container put there, but container has a hole in the bottom. So when you put juice or milk, whatever you put in, you can fill that container, but slowly this container leaking, and then this juice or milk going down into the ground or wasting. So when you receiving Dharma teaching, stay in the teaching place, you listening, little bit paying attention, not much paying attention, and not using this method. So as I said before, and then slowly, whatever you receiving teaching, you can forget and lost everything. Tiếp theo đến cái lỗi lầm thứ hai trong cái việc lắng nghe giáo pháp, đó là hình tượng của một cái ly nó bị thủng lỗ. Như vậy cái ly nó không úp, nó vẫn ngửa lên nhưng nó thủng lỗ, thì như vậy là bao nhiêu nước sữa có rót vào thì từ từ nó cũng sẽ chảy hết ra ngoài. Đối với cái lỗi lầm đầu tiên là thân chúng ta ngồi nghe pháp nhưng tâm hoàn toàn không có ở đó, cho nên chúng ta không đón nhận được giáo pháp. Cái lỗi lầm thứ hai này là chúng ta có nghe nhưng chúng ta chẳng nhớ được gì. Tất cả những cái lời nó đi vào rồi nó cũng sẽ đều đi ra. So I believe many students reading this word of Perfect My Teacher. So which is this Nyingma tradition or Kagyu tradition. So which is a very profound teaching, this book. So as there says, and Pato Rinpoche, so when we receiving Dharma teaching, like if you are, like for example, in Tibet called Temong, you know, beer. In I don't think so any other country there has. Like they grow up like a very, very tiny red seed. We call rampa, you know. And that bee try to grab, take out that seed, but bee cannot fingers close together, and then try to taking, and then whatever he receive, and also wasting and go down in the ground. So when we practice Dharma, so we receiving small things or we receiving big subject, so we can equally, and then learning. And you can keep, and you can using this method. When you practice, you can build up your knowledge and whatever you wishing. So without that, so very difficult
So then whatever you're receiving and the coming, going, coming, going, coming, going, then finally leave nothing. So if we have a fold and the second folds. Và thầy biết chắc rằng là rất là nhiều đệ tử chúng ta đã đọc qua cái tác phẩm gọi là Lời Vàng Thầy Tôi của đạo sư Patul Rinpoche. Đây là một tác phẩm rất là nổi tiếng theo cả hệ phái của Kagyu hay là dòng Nyima. Thì những cái lời dạy ở trong này đều rất là thâm sâu, rất là vi diệu. Thì có một cái đoạn nói về một cái hình tượng, đó là có những cái hạt mọc lên và con gấu nó muốn là để mà làm sao mà hái lượm nắm tất cả những cái hạt đó, nhưng mà cái tay gấu thì nó rất là thưa và không thể nào nó giữ được cái gì hết. Tức là cái mong cầu rất là nhiều nhưng mà cuối cùng cũng chẳng có được cái gì sau cái hành động như vậy. Thì cái hình ảnh này để muốn nói lên rằng là khi mà chúng ta có cơ hội mình nghe Pháp, thì dù rằng là chúng ta nghe được, chúng ta nắm được, chúng ta nhận được một cái phần rất là nhỏ, hoặc là có cơ duyên thọ nhận rất là nhiều, thì quan trọng nhất vẫn phải làm sao chúng ta có thể nhớ hết, chúng ta có thể thấu hiểu và chúng ta áp dụng vào được thực hành, để từ đó chúng ta có được kiến thức, chúng ta có được kinh nghiệm thông qua cái việc thực hành đến từ cái việc nghe Pháp. Thì có như vậy thì cái việc lắng nghe giáo Pháp nó sẽ trở nên ý nghĩa, và chúng ta không có phải lặp lại cái lỗi thứ hai là cái việc mà như cái hình tượng cái ly nó bị lủng như thầy vừa giảng dạy. So now third fault. Nyumong tan di tuk chin tao chung. So when we develop so much and Pháp poisons, and particularly ego and self-grasping, if we build up too much, like which is very much saying, like example again, and this container, before somebody put it and the very dangerous poisons, we thought purify. So whatever we using milk or juice or whatever we put in there, and then we try to drink. So then this cannot digest to our body, effect not beneficial. So when we with Pháp poisons in our body and our mind and occupied by when we receiving teaching. So teaching is nothing wrong, but we already wrong motivation. So very much turning to like poisons in these containers. Và tiếp theo đó là cái lỗi lầm thứ ba. Khi mà chúng ta lắng nghe giáo Pháp với cái sự phát triển của ngũ độc, tức là trong tâm nó có một cái sự chấp ngã rất là lớn, thì với cái sự chấp ngã này mà mình đi lắng nghe giáo Pháp, thì tương tự hình ảnh của một cái ly mà nó đã có độc dược ở trong đó, thì bất kể là sữa hay nước rót vào thì nó cũng đều sẽ làm hư hoại, và khi chúng ta uống vào thì bản thân chúng ta sẽ gặp phải những cái bệnh tình nguy hiểm. Do vậy khi lắng nghe giáo Pháp thì mình cần phải kiểm tra xem có bị cái lỗi lầm này hay không. Nếu mà chúng ta vướng phải cái lỗi lầm này với những cái động cơ không thanh tịnh và một cái bản ngã to lớn, thì chúng ta chẳng có lợi ích gì trong cái việc lắng nghe giáo Pháp. So when we thought understanding, analyzing third fault, so how much we can hurt ourselves from beginning to until now, continually we hurting ourselves, because we always keep our self-grasping and ego always very much like treat like precious, you know, always let harden inside our body, always. So when we let harden all those poisons, so then we same time always blunt to upsize, like our brother, Dharma brother, our Dharma sisters, and upsize plana and the neighborhood, everything. We never realize coming from on our ego and self-grasping, all this nasty world and all nasty things, but we never realize. That reason we need to analyze, and when we once analyze, we need in order to try to reduce all this defilement, and particularly and the self-grasping and the ego.
Như vậy đến cái lỗi lầm thứ ba này, cái bản ngã là cái mà thầy được đề cập đến để mà nói rằng là chúng ta cần phải suy xét để thấy rằng là cái bản ngã hết sức là nguy hiểm. Vì cái bản ngã này, cái sự chấp ngã này, nó đã gây tổn hại đến cho chúng ta từ vô thủy cho đến bây giờ. Mình vẫn gìn giữ cái bản ngã, coi nó như là một cái vật quý giá ở trong tâm mình. Và vì cái ngã này mà mình đã làm tổn hại không biết bao nhiêu người, và nó cũng đem đến nhiều cái sự tổn hại cho bản thân chúng ta nhưng mà mình không có nhận ra. Và như vậy thì khi mà chúng ta lắng nghe về những cái giáo pháp này, chúng ta cần phải suy xét cho thật kỹ lại để mà chúng ta giải trừ, tìm những cái đối trị để giảm thiểu đi cái bản ngã này. So that reason I always mention to all of you, which is very, very important. True, we need always how to say examiner on our body, speech, mind, and sometimes we having problems, you know. And when we practice Dharma, sometimes we counting only year. So which years when you study, you are into the Dharma to enter now, we never examine how much we can reduce negative activities, negative things. But when we counting, like I sense from that time to this time, or such a long time I practice Dharma. So when you thinking that way, so sense from that time to now until now. So when I into the Dharma, I reduce all my defilement or not, or I develop more my defilement. We need in order to examiner. So without examiner, like for example, I think I taught many times already this story. So during the Buddha time, Buddha Shakyamuni cousin, which is called Devadatta. Then Devadatta was an assistant with Buddha. So he did assistant Buddha 25 years. So when he was 25 years Buddha's assistant, so same time he memorizing many Dharma texts, Sutra and Tantra texts, can able to carry to elephant. For 25 elephant can able to carry that much he memorizing. But essence of this antidote, this meaning, he forgot because he built up so much ego. Then Buddha said that doesn't mean anything. So very careful. So we understanding means, and we need in order to reduce in our mind all the negative things. So then he said, no, because you and myself, my knowledge is much higher. You don't have that much memory, Dharma text in your mind. So I'm not going to any longer assistant with you. So you and me only different. You have an forehead, blend light, only that different. So rather than everything is a better myself. So then he said, I want to live from you because cause problem by ego. So then before he leave, then Buddha taught Devadatta, you very careful, very dangerous. Then he thought, oh, Gautama says sometimes, which is truthful, but I need to be very careful. So then he left from Buddha Shakyamuni place, and then he went to retreat in the 7 days. He think, I need to be very careful. No eating, no talking, and the silent retreat. So after 7 days, when he coming out, because he built up so much ego and then against Buddha, so he immediately, everybody can see coming hungry ghost, like fire coming from his mouth. And then he's screaming, he's calling Buddha, Gautama, means Buddha Shakyamuni, I'm burning, please help. But Buddha cannot able to help because he correct negative karma and the same time, and he built up so much ego. Như vậy thì cái việc mà chúng ta cần phải thường xuyên suy xét và quán chiếu về tâm thức của mình là
là cái điều hết sức quan trọng. Tại vì đã đến lúc này rất là nhiều năm, nhiều tháng mình bước vào con đường thực hành, thì có những vị thì chúng ta chỉ nghĩ đến cái thời gian dấn thân vào việc hành trì, chứ lại không có để ý rằng là thực chất chúng ta phải cần xem rằng là với cái thời gian ấy thì cái tâm của mình nó đã cải thiện được nhiều hay chưa so với cái lúc đầu khi mà chúng ta chưa bước vào thực hành, để mà tránh phải cái lỗi lầm đó là cái bản ngã, cái sự chấp ngã nó lại ngày càng tăng trưởng. Thì kể cái câu chuyện mà mọi người đã nghe rất là nhiều lần, đó là về thời Đức Phật. Người em họ của Đức Phật tên là Đề Bà Đạt Đa đã có 25 năm làm thị giả cho Đức Phật. Thì với 25 năm này, vị ấy đã thuộc nằm lòng tất cả những cái kinh tạng chất đầy ở trong những cái giỏ lớn có thể chứa trên mấy chục con voi gì đó, mà cái điều làm cho vị đó tự hào đó là Đức Phật cũng chưa chắc có thể nhớ thuộc lòng nhiều như vị đó, và cái bản ngã từ đó nó tăng trưởng lên rất là nhiều. Và Đức Phật nói rằng cái điều này hết sức là nguy hiểm. Tuy nhiên rằng là cái vị này Đề Bà Đạt Đa nghĩ rằng mình đã thuộc nhiều kinh Phật, biết nhiều kinh Phật, và Đức Phật cũng chẳng hơn gì mình. Do vậy rằng là vị quyết định rời bỏ Đức Phật và tăng đoàn, và nói thẳng rằng là Đức Phật cũng chẳng hơn gì tôi ngoài cái hào quang ở con mắt thứ ba. Do vậy tôi không tiếp tục làm thị giả cho Ngài. Với cái bản ngã tăng trưởng một cách khủng khiếp như vậy, coi thường cả Đức Phật, thì Đức Phật đã cảnh báo đây là một cái điều rất sức nguy hiểm và có thể lấy mạng của Đề Bà Đạt Ba. Vị ta tuy rằng là bỏ đi như vậy, nhưng mà vẫn nghĩ rằng là có thể Gautama Cổ Đàm nói có lý. Do vậy rằng là ông ta đã đi vào trong cái nhập thức liên tục 7 ngày, không ăn không uống, để chứng tỏ rằng là qua cái thời gian đó ông ta vẫn không có bị như thế nào hết. Tuy nhiên thì khi vừa hết 7 ngày thì ông ta chết và trở thành một loài quỷ với đầy lửa ở trong miệng, và kêu gọi liên tục Đức Phật để mà cứu ông ta. Tuy nhiên thì cái nghiệp ông ta nó đã trổ quả, vì cái bản ngã tăng trưởng quá lớn như vậy nó đã đẩy ông ta đến cái tình cảnh này, thì cũng không thể nào mà cứu cho được. Thì đây là câu chuyện để nói về trong kinh, nói về cái việc mà cái bản ngã tăng trưởng nó làm hại, tổn hại đến bản thân chúng ta như thế nào. So that reason really important to every day, daily our life. After practice or before practice, we need always in order to examine, and when we have a fault, so we can correct, and when we have no fault, we can rejoice and dedication to all the sentient beings. So that's the best ways we can, in order to learning. Many Kadampa or the masters learning that ways. Otherwise, like if somebody, your teacher or your Dhamma brother or your sister said, "Oh, you build up very high ego. You need to be very careful." If it's somebody said, you will be hurting and you will be upset and you will be very disappointed, because we are not at that level. So when we examine our body, spirit, and mind, whatever we have a fault, we analyzing, we understanding. So best way is we can learning, we can reduce that ways. So therefore, then always very important to we need think that ways and practice. Như vậy thì mỗi ngày trước khi thực hành và sau khi thực hành, thầy dặn chúng ta hãy cố gắng dành thời gian để mà quan sát cái tâm của mình xem như thế nào, nó có đã được cái sự tiến bộ nào hay chưa. Nếu mà mình thấy vẫn còn những cái lỗi lầm thì chúng ta cần phải sám hối để tìm cái pháp đối trị. Nếu mà chúng ta thấy chúng ta đã giải trừ được rất là nhiều những cái lỗi lầm, mình có được những cái công đức nào đó, thì hoan hỷ hồi hướng công đức này cho khắp tất cả chúng sanh. Thì đây là con đường của các vị Kadampa đã thực hành như vậy. Nếu mà chúng ta không thực hành như thế này thì rất là dễ bị tổn thương khi mà đạo sư hay bất kể ai mà chỉ trích hay là nói về cái gì mà liên quan đến bản ngã của mình. Do vậy rằng là cần phải thực hành cái điều này hàng ngày, mỗi ngày trước và sau cái thời khóa của chúng ta. So that case which is very important today. Firstly, I talk about three faults, you know. So sometimes also very important to understanding, which we can practice academic, you know.
And what is threefold? So if somebody ask you, so I receiving teaching threefold. So when I say I don't know, then no good, you know. So which is very, very important to understand it. First one, now I'm the kabota. So first fold. So if we not paying attention, listening Dharma teaching, container upside down, and then cannot go into the container like this. First fold. And the second one, element in Shabdor. So container we put inside the juice, but container have a hole, and then going down into the ground, not a stair and whatever we putting. So second fold. Third fold. So when we build up so much like 5,000, so when we receiving Dharma teaching, so then this is not turning to antidote of the 5,000. So we build up more 5 defilement, so not much beneficial. So third fold. So we understanding this also content academically, which is you can write down and not. And then next time you go like that time teaching like this I need to using this method. And then very important too, we can build up slowly knowledge database. Như vậy thì trước khi vào cái bài giảng chính thì thầy cũng muốn nhắc lại cái bài giảng này, đó là 3 cái lỗi lầm của cái việc mà lắng nghe giáo pháp. Thì đây là một cái vấn đề liên quan đến lý thuyết học thuật, nhưng mà chúng ta cần phải biết. Tại vì nếu mà ai đó mà hỏi chúng ta rằng là khi mà nghe pháp như vậy thì có biết rằng là sẽ có những cái lỗi lầm dễ phạm phải là mình không có thể đón nhận được giáo pháp hay không, mà mình nói là không biết gì hết thì sẽ rất là không hay. Do vậy 3 cái điều này thầy nhắc lại. Thứ nhất, cái lỗi đầu tiên đó là giống như hình tượng của một cái ly hay cái cốc bị úp xuống, tức là hoàn toàn cái thân ngồi đó nhưng tâm không có để mà lắng nghe được một chút nào giáo pháp. Cái lỗi lầm thứ hai đó là cái ly nó bị thủng, cái cốc nó bị thủng thì nghe mà chẳng nhớ được điều gì hết. Và lỗi lầm thứ ba đó là trong cái ly, cái cốc đó có chứa chất độc, tức là nghe pháp với cái tâm tràn đầy cái bản ngã, cái ngã chấp thì chắc chắn sẽ không đón nhận được điều gì hay ho từ giáo pháp. Mình luôn nhớ để mà mình tránh những cái lỗi lầm này, để tất cả những cái lần nghe pháp của mình từ đây về sau sẽ đem tới lợi ích to lớn cho chúng ta. So after when we examine before we receiving teaching, so we have a fold or threefold we have or not. So then we can make sure not having threefolds when we receiving teaching. So after that, then how to we can consider receiving teaching, that part I like to little bit talk about. Như vậy thì với 3 cái điều này chúng ta hãy cố gắng nhớ nằm lòng luôn, và trước khi nghe pháp mình sẽ thường phải kiểm tra lại để mà chắc chắn rằng là chúng ta không có bị phạm những cái điều này trước khi chúng ta bước vào nghe pháp. So when you are receiving teaching, so this teaching by that teacher, that Lama, is we need in order to consider like qualified doctor. Và khi mà chúng ta đón nhận giáo pháp từ một vị thầy thì chúng ta phải xem vị thầy như là một vị bác sĩ. So when that Lama is giving teaching this Dharma, we need to consider that as a medicine. Và giáo pháp mà vị đạo sư trao truyền phải như là những phương thuốc. So now third one, which is when we receiving this Dharma teaching, is now we are sick of the passions. So we have a five defilement and many defilement occupied to our body, speech, and mind. So we can use this essence of the method, and we can in order to pacify. Và đến với việc nghe pháp, bản thân các đệ tử chúng ta đều là những bệnh nhân với đầy rẫy những cái ngũ độc ở trong thân tâm của mình từ vô thủy cho đến bây giờ.
Và khi chúng ta lắng nghe giáo pháp thì chúng ta cần áp dụng giáo pháp đó, cái phương thuốc đó vào trong việc thực hành để mà chúng ta có thể tịnh hóa đi tất cả những cái ác nghiệp, ác chướng và những cái ngũ độc ở trong thân tâm của chúng ta. So fourth one, now continually when we study contemplation and meditation, so that is in order to we can pacify, complete all the defilement, and then we can go beyond enlightenment purpose. So we need this using four methods when we learning Dharma. Rồi thứ tư đó là khi mà chúng ta đón nhận giáo pháp này thì luôn luôn phải văn tư tu, tức là đã nghe rồi thì chúng ta phải tư duy và đưa vào thực hành để giảm trừ đi ngũ độc. Rồi từ cái việc chúng ta giảm từ cái ngũ độc đó thì chúng ta mới có cơ duyên để mà để phát triển được trí tuệ và đạt được cái sự chứng ngộ sau cùng. Như vậy đầu tiên đó là chúng ta phải coi, chúng ta phải thấy rằng đạo sư chính là bậc thầy giáo pháp, thứ hai giáo pháp chính là thuốc, thứ ba chúng ta là những bệnh nhân cần phải có cái phương thuốc trị liệu, và thứ tư là việc áp dụng cái phương thuốc hay là những giáo pháp đó để mà văn tư tu, để mà giảm trừ đi ngũ độc trong thân tâm chúng ta. Đây là 4 điều cần phải suy xét. So now over 1 hour. So today we can stop here. So the next time actual teaching, which is 37 practice of Bodhisattva's ways. So today just generally how to we can thinking, how to we can practice that parts. Bây giờ đã hơn 1 giờ đồng hồ rồi thì thầy nói rằng là chúng ta sẽ ngưng ở đây. Đây là những cái điều mà thầy cần phải dặn dò và giảng dạy để chúng ta suy xét cho thật kỹ, vì cái tầm quan trọng của giáo pháp này. Tuần tới mình sẽ bước vào cái sự giảng dạy chính thức của 37 pháp hành Bồ Tát. I hope today this teaching you can get something beneficial and you can develop your practice. Thầy mong rằng là với những cái lời dạy ngày hôm nay chúng ta sẽ có được những cái sự thấu hiểu, có những cái sự lợi lạc và có được những cái sự phát triển về kiến thức trên con đường thực hành của mình. So now we can have a little bit question and answer time. Thầy nói là bây giờ không còn đủ thời gian cho việc giảng dạy, nhưng mà mình sẽ có một chút thời gian cho việc đặt câu hỏi và trả lời. Rinpoche, so today Yes. do we have the group picture, Rinpoche? Group picture. How to take? people call us because everybody wearing the uniform, Rinpoche. Oh. Yeah, as you have a miracle power, we can take picture. Thầy hỏi ban tổ chức rằng muốn chụp hình chung như vậy, chụp sao mở màn hình cho tất cả hiện lên hả, hay là như thế nào? Cái gì làm nào làm bây giờ, nhưng mà không thích to đâu. Mọi người ơi, như vậy chúng ta vẫn tiếp tục mute cái microphone đi, âm thanh đi, tại vì có nhiều câu hỏi canh. Nghe pháp. Trong này mát quá giờ. Trong này mát quá giờ. Tại vì nó có mây lạnh. Sao con lấy gối vô? Anyone have questions? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Nếu mà không có câu hỏi gì thì ban tổ chức nói là chụp hình thì hướng dẫn như thế nào để mọi người có thể mở lên cái màn hình video để thấy được tất cả mọi người cùng với thầy không ạ? Excuse me. Yes. Anh Hoàng nói đi anh Hoàng. Why? Only excuse me, then disappear. I have a friend, but when he's listening the teaching, he's always sleep.
would like to know how to. Yeah, that's a very good practitioner. Cảnh hướng dẫn mẹ con bấm vào pháp thì lần sau làm sao mẹ biết được? Tại vì mỗi lần hiểu thông báo mới thì không dẫn đường mà hiểu nhanh biết. Hello. Bấm bên phải, bên phải là cái gì? Tắt à? Bên trái. Hello. Bên sau nó thể hiện về cái mẹ tắt thì bên phải đúng không? Can you hear me? Ayo. What happened, Nhuma? Some people want that unmute Yeah. So microphone, but they don't know. Someone have a friend and then receiving teaching, then turning to sleeping pill. Có câu hỏi là tôi có một người bạn mà cứ mỗi lần nghe pháp là lăn ra ngủ thì thầy hỏi mấy người đó thực hành tốt dữ lắm rồi. So actually that is also Buddha says, Buddha giving teaching, you know. So when we pray, even this calling guru, you remember? Which means when how to say it? And coming and the Dharma things in our mind. So then very much turning to this sleeping tablet, you know. When non-Dharmic thoughts comes in our mind, then more intelligent, more like bright mind. So that is very much linked to past life karma. Because when we engage to in the past life, so like intoxications, drinking alcohol or taking drugs, smoking, this can cause of a negative karma result. And when this life, so when even you have Dharma mind, so then very much that kind of obstacle can attack. Như vậy thì nói rằng là với cái việc mà khi mà hãy nghe pháp thì tự nhiên trở nên là buồn ngủ đó, thì có cái phần ở trong gọi thầy chúng xa, có cái phần cầu nguyện để chúng ta có thể thoát khỏi cái cảnh này. Tại vì thường rằng là cái việc mà khi mà chúng ta thực hành hay nghe pháp mà tự nhiên tâm nó mê mờ mà làm những cái chuyện thế gian thì nó lại tươi tỉnh vui thích đó, là do liên quan đến những cái nghiệp trước đây. Và một trong những cái đó chính là việc mà đưa vào những cái chất độc tố ở trong tâm thức quá nhiều thì làm cho chúng ta sẽ cảm thấy rất là mê mờ, mệt mỏi, đặc biệt là những cái việc mà liên quan đến học và thực hành giáo pháp. Rồi được. But don't worry, this person never turn into be crazy. Why, RINPOCHE? Whoever in prayer or receiving teaching going into sleeping, you know, as I have not much worried in the mind. Mấy người mà hãy cứ nghe pháp buồn ngủ gì thì không có lo bị căng thẳng quá mức đâu. Mấy người đó easy lắm. Easy to đi ngủ. Mọi người có câu hỏi gì nữa không ạ? Any questions? Only smiling. Thầy thấy mọi người cười không à, không có đặt câu hỏi ha. SONAM TENZIN. What do we can look picture? Only see some student. They want to see everyone. Chút xíu nữa khi mà ban tổ chức chụp cái hình này chắc là chụp trên màn hình đó thì thầy nhắc mọi người là vẫn giữ cái phần mute để cho nó đừng có bị lẫn tạp âm, nhưng mà video thì mở lên. Yeah. Any questions? Không có câu hỏi gì mình chụp hình được chưa ạ? Only smiling. So no questions, RINPOCHE. No questions. Gặp thầy an lạc quá, không muốn hỏi gì hết nữa rồi. Oh, what's that? RINPOCHE, I have a question. Yes. RINPOCHE, I have a question. Yes, yes. Yes, the third phần thứ the third thing you say the wrong motivations in relation to Dharma.
Can Yes. you give more explanation about that, please? Oh, you mean third fault? The third, wrong motivation in listening Dhamma. Like as I said, as an example, you know, if we have a wrong motivation. So example is like that the container has a poisons. It's a container has poisons. So Dhamma teaching is like, for example, processed milk or processed juice. Even you put in here, this is milk you drink. But milk nothing wrong because they have poisonous, and then poison can affect your body, harmful. So if we have a wrong motivation when we listen in Dhamma teaching, not using right motivation, so then also can be affect the same ways. Do you understand? You mean when I listening to the Dhamma and I wrong understanding about the Dhamma? No, not understanding. Wrong motivation. Wrong motivation. Yeah. Nói rõ quá mình nghe nè. Like wrong motivation, like for example, saying, "Oh, I understand everything," but not really understanding. And then, like example, another way we can say, "Oh, that the teacher's knowledge and my knowledge is much high my knowledge." Like for example, I taught Devadatta story. Yes, thanks, Rinpoche. Yeah. Như vậy thì câu hỏi của chị Châu đó là cái phần lỗi lầm thứ ba, tức là khi nghe giảng pháp với lại một cái động cơ không có thanh tịnh hay là một động cơ lầm lạc. Thì ở cái phần này thầy có dạy thêm, đó là khi mà chúng ta nghe giảng pháp mà với một cái bản ngã lạy lừng hay là một cái động cơ không thanh tịnh thì cũng giống như một cái ly đã có sẵn chất độc trong đó, thì bao nhiêu sữa nước rót vào nó cũng sẽ hư. Như vậy sữa nước không có hư, nhưng mà cái độc tố nằm sẵn ở trong cái ly đó nó làm cho nước và sữa nó bị hư. Thì cụ thể hơn đó là khi mà chúng ta lắng nghe pháp mà chúng ta có những cái suy nghĩ rằng là đạo sư truyền giới, đạo sư giảng pháp không có được nhiều kiến thức, hoặc là những cái điều này dạy không có chính xác, không có đúng, không có hay, vân vân. Tất cả những cái động cơ đến từ những cái suy nghĩ sai lầm như vậy là một dạng gọi là những cái động cơ không thanh tịnh khi nghe giảng pháp. Yes. Có câu hỏi nào nữa không à? Dạ không. Mau đi.